Hi, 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 hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Mình đang có mặt tại sân bay Luang Prabang của Lào và vừa kết thúc một hành trình 10 ngày ở đây. Bây giờ thì mình sẽ chia sẻ là những cái kinh nghiệm mà các bạn cần biết trước khi mà các bạn đi du lịch Lào nhé. Ok. Đầu tiên đó là đến Lào kiểu gì. Có hai cách phổ biến để sang Lào, đó là đường hàng không và đường bộ. Với hàng không, từ Hà Nội, chúng ta có thể bay thẳng tới sân bay Wat Tay ở Viêng Chăn và sân bay Luang Prabang. Giá vé nhìn chung là hơi cao do hiện tại chỉ có Laos Airlines và Vietnam Airlines khai thác. Nếu mà các bạn có tranh thủ book sớm thì giá rẻ cũng tầm khoảng 3 triệu một chiều. Còn với thành phố Hồ Chí Minh thì có thể bay thẳng từ sân bay Tân Sơn Nhất tới sân bay Park Se, sau đó thì sẽ chuyển tiếp. Sau ngày 25 tháng 2 năm 2024 thì Vietjet sẽ mở đường bay từ thành phố Hồ Chí Minh tới Viêng Chăn. Nhờ đó thì giá vé rẻ hơn và các bạn có thể cân nhắc chuyến bay này. Một cách nữa vẫn là sử dụng hàng không, đó là các bạn có thể bay quá cảnh ở Thái Lan tới sân bay Udon Thani rồi đi xe buýt qua Lào. Các bạn có thể tham khảo video về xuất nhập cảnh giữa Lào và Thái của mình để biết thêm chi tiết nhé. Với đường bộ, các bạn có thể đi xe buýt giường nằm, nhìn chung là rẻ hơn rất là nhiều. Tuy vậy thì thời gian di chuyển khá là lâu. Như mình mà đi từ Hà Nội tới Viêng Chăn là mất gần 1 ngày. Vì Lào là nước láng giềng của chúng ta nên có rất là nhiều cửa khẩu giáp với Việt Nam. Các tỉnh miền Trung của mình như là Nghệ An, Hà Tĩnh, Huế, Đà Nẵng đều có xe đi tới Viêng Chăn. Các bạn có thể đi xe tới các tỉnh này rồi từ đó bắt xe đi tiếp. Hoặc là nếu mà từ Sài Gòn các bạn cũng có thể đi thẳng tới Park Se. Còn với mình thì là do có xe trực tiếp từ Hà Nội bắt đầu từ bến xe nước ngầm nên là mình sẽ đi thẳng từ đây luôn. Và mình cũng đã chia sẻ video về hành trình này. Với chiều đi thì mình đi đường bộ, còn với chiều về thì mình đi bằng đường hàng không, đó là mình bay từ Luang Prabang đến Hà Nội. Thực ra thì mình cũng muốn có trải nghiệm cả hai cách. Bạn sẽ chọn đi bằng phương tiện nào? Điểm số 2, thủ tục xuất nhập cảnh. Công dân Việt Nam của mình được miễn thị thực 30 ngày. Nên là các bạn chỉ cần cầm quyển hộ chiếu còn hợp lệ là có thể lên đường sang Lào luôn. Nếu mà các bạn đi đường bộ qua các cái hãng xe thì thường sẽ mất thêm 50.000 nữa và các anh ở trên xe sẽ lo hết các cái thủ tục này cho bạn. Nhưng nếu mà các bạn tự đi thì sẽ cần điền vào một cái mẫu đơn xuất nhập cảnh của Lào. Mình có làm cái mẫu này khi sang Udon Thani của Thái và làm xuất cảnh khi bay về Việt Nam. Nói chung mẫu cũng đơn giản thôi nên cũng không cần phải lo lắng. Ok. 3. Tiền tệ, đổi tiền. Người Lào thì sử dụng đồng kíp ký hiệu là LAK, LAK. Trong khoảng 2 năm vừa qua thì giá trị của đồng kíp so với tiền Việt đã giảm hơn 2 lần do lạm phát của Lào quá khủng khiếp. Các bạn có thể nhìn đồ thị tỷ giá giữa hai đồng để biết được cái mức độ lạm phát như thế nào. Từ tháng 8 năm 2021, 1.000 kíp có thể đổi được 2.400 thì tới tháng 1 năm 2024 chỉ còn chưa đến 1.200, nghĩa là mất giá một nửa đấy các bạn. Lạm phát của nước bạn thì cũng là một thời điểm tốt để chúng ta đi du lịch. Vì sao lại như vậy? Bởi vì phần nhiều giá vé vào các điểm tham quan hay là những nơi công cộng của họ thì chưa tăng kịp với tốc độ lạm phát. Hiện tại chính phủ Lào đã có rất nhiều biện pháp hạn chế lạm phát, nhưng thực tế là mình chưa đi thì đã mất tiền rồi vì mình đổi sớm trước 1 tháng và khi mà mình đi thì tiền Lào tiếp tục xuống. Do đó kinh nghiệm rút ra là không nên đổi quá nhiều tiền kíp trước. Tiền Lào có những cái mệnh giá nào? Các mệnh giá tiền giấy của Lào là từ 1.000 kíp cho đến 100.000 kíp. Vì mệnh giá nhỏ và lạm phát nhiều nên khi đổi tiền thì mình cầm theo cả một đống tiền theo các bạn ạ. Ví dụ bạn đổi 10 triệu tiền kíp tương đương với khoảng 12 triệu tiền Việt ra các cái đồng tiền có mệnh giá là 50.000 kíp thì các bạn sẽ cầm khoảng 200 tờ lận. Làm thế nào để bạn có thể nhẩm tính tiền? Bạn cần nhớ tỷ giá lúc bạn đổi tiền. Ví dụ hiện tại là 1,2 chẳng hạn thì từ đó trở đi tiêu gì các bạn cũng sẽ nhân với 1,2. Món ăn hết 100.000 kíp nghĩa là bạn mất 120.000 tiền Việt. Vé vào đền là 30.000 kíp nghĩa là bạn mất 36.000 tiền Việt. Khá là dễ tính. Câu hỏi tiếp theo, đổi tiền từ đâu? Các bạn có thể đổi trực tiếp từ tiền Việt hoặc đô la sang tiền kíp ở cửa khẩu hoặc là ở sân bay. Chính bởi vì như vậy nên các bạn có thể mang theo rồi đi tới đâu thì đổi dần tới đó. Các điểm du lịch của Lào đều có các ngân hàng và họ đổi tiền khá nhanh. Mình hay đổi ở các địa điểm đổi tiền của Phongsavanbank. Thậm chí có nơi thì mình còn không cần xuất trình hộ chiếu là đã đổi được rồi. 4. Các điểm du lịch nổi tiếng. Ở Lào có rất nhiều nơi để du lịch nhưng nổi tiếng nhất và trong tầm hiểu biết của mình thì mình xin phép kể tên có Viêng Chăn, Luang Prabang và Vang Vieng.
Ở mỗi một địa điểm trên thì có rất là nhiều nơi tham quan với sức hút riêng, nên các bạn có thể tham khảo các cái video của mình ở mỗi một điểm để lựa chọn xem điểm nào là điểm phù hợp với bạn nhất nhé. Ok. Cá nhân mình thì mình rất thích Vang Vieng vì ở đây có rất nhiều hoạt động khám phá mạo hiểm và hơi tiếc khi chỉ dành có 2 ngày ở đây thôi. Bạn nào mà thích nghỉ dưỡng thì Luang Prabang có vẻ là một lựa chọn phù hợp. 5. Thời tiết và thời điểm du lịch. Ở Lào cũng có mùa mưa và mùa khô như Sài Gòn vậy. Từ tháng 11 đến tháng 4 là mùa khô và từ tháng 5 đến tháng 10 là mùa mưa. Thời tiết nói chung thì cũng dao động trong khoảng đó chứ không phải luôn chính xác như thế. Thường thì mọi người sẽ chọn mùa khô là từ tầm tháng 11 đến tháng 2 để đi là mát mẻ nhất, hoặc chơi sau đó vào Tết Lào, tức là Tết Bun Pi May vào ngày 13 đến 15 tháng 4 hàng năm. Tuy nhiên thì tháng 4 và tháng 5 cũng khá là nóng nhé. Còn với mình, bản tính của mình là muốn né đông đúc cho nên là mình đi vào tháng 9. Tháng 9 thì vẫn có mưa nhưng không tới nỗi quá nhiều. Chỉ có điều là có một số điểm mà cần leo núi vào hang như ở Vang Vieng ấy, thì các bạn không nên đi. Nó khá là nguy hiểm. 6. SIM điện thoại và sóng 4G. Nhìn chung thì viễn thông của Lào cũng khá ổn. Trong phạm vi các khu trung tâm mình thấy sóng tương đối tốt. Bạn hoàn toàn có thể mua SIM dễ dàng ở cửa khẩu hoặc sân bay với giá rất rẻ. Như mình là mình sử dụng SIM Unitel. Đơn vị mà được Viettel của mình đầu tư thì mình mua hơi nhiều bởi vì là mình dùng tới 10 ngày với cái giá là 80.000. Như vậy là rất là rẻ đúng không? Rẻ hơn cả ở Việt Nam. Mình mua luôn ở cửa khẩu Cầu Treo của một chị bán hàng ở đây. Ngoài ra do lợi thế là Viettel đầu tư ở Lào cho nên cước chuyển vùng quốc tế rẻ hơn so với những nơi khác. Nếu bạn dùng Viettel thì có thể cân nhắc đăng ký chuyển vùng quốc tế ở Lào mà không cần mua SIM. Chi tiết thì bạn tham khảo ở website của Viettel nhé. Cá nhân mình thì mình vẫn thấy là mua SIM rẻ hơn, chỉ có điều là mất công tháo ra lắp vào mà thôi. 7. Ngôn ngữ. Rất là nhiều bạn sợ là khi sang Lào thì không biết tiếng Anh hoặc là khó giao tiếp. Thì với mình ý, bản thân mình cũng không hề biết tiếng Lào mà chỉ biết học vài từ trước khi đi thôi. Nhưng mà mình cũng không gặp khó khăn gì lắm trong giao tiếp. Tất nhiên thì mình vẫn giao tiếp cơ bản tiếng Anh được. Với trường hợp mà gặp những cái người mà không giao tiếp được bằng tiếng Anh ấy, thì bạn hoàn toàn vẫn có thể sử dụng Google Dịch. Bạn cũng có thể học một vài từ của Lào như là Sabai đi, xin chào, khop cháy, cảm ơn để cái phần giao tiếp của mình nó gần gũi hơn. Tất nhiên là không bắt buộc nhưng mà biết thì sẽ rất là tốt. Về phần số đếm của Lào thì khá là tương tự như kiểu là tiếng Thái. Bạn nào mà biết tiếng Thái thì là một cái lợi rất là lớn khi mà các bạn du lịch Lào. Thêm vào đó ở Lào có rất là nhiều người Việt và người Lào khá là quý người Việt luôn. Thậm chí lúc mình đi thuê xe máy, bạn thuê xe còn có thể liên hệ bằng Zalo nữa cơ. Nên mình nghĩ là sẽ không gặp khó gì đâu. Bởi vì các bạn có thể thấy rằng là cái mức độ hiểu về người Việt ở người Lào rất là cao. Anh ở Hà Nội lâu không ạ? Em ở Hà Nội 7 năm. À 7 năm ạ. 7 năm. Nhưng mà em là tốt nghiệp từ năm 90. À thế ạ. Và nếu mà các bạn cảm thấy muốn tự tin hơn thì có thể đặt phòng các khách sạn do người Việt của mình làm chủ. Ồ, anh là người Việt luôn ạ? Người Việt của mình làm chủ khách sạn ở bên này khá là nhiều. Thì như vậy các bạn giao tiếp với họ cũng không có vấn đề gì cả. Dạ, em nói tiếng Việt anh ạ. Anh nói 8. Món ngon nên thử. Ẩm thực Lào thì khá là thú vị với rất nhiều món ngon. Nếu mà kể ra không biết là bao giờ mình mới kể hết được, bởi vì khẩu vị mỗi người khác nhau và món thì lại nhiều. Tuy nhiên thì mình vẫn sẽ chia sẻ 3 món đơn giản mà cá nhân mình thấy là ngon nhất với mình. Đầu tiên là món lạp. Món lạp là một cái món giống kiểu thịt băm trộn với gia vị và rau thơm. Có thể là lạp cá, lạp bò, lạp gà, lạp thịt lợn. Lưu ý là món này có thể rất cay nhé, nên nếu bạn nào mà không ăn được thì nên dặn trước khi gọi món. Và có cái món lạp cá, nếu như nó không cay ấy, thì không ngon đâu, bởi vì sẽ bị tanh. Vì vậy cho nên là lạp cá thì vẫn cần cay. 2. Đó là xôi với cả là măng ớt. Nhiều bạn sẽ nói là tưởng gì, xôi ở đâu chả thế. Nhưng với mình, xôi của Lào là một điều gì đó khá khác biệt, rất là ngon và thơm. Nếu mà các bạn ăn kèm với cả là măng ớt thì cực kỳ tuyệt. Mình thấy xôi ngon nhất là ở Luang Prabang. Món thứ 3 là khao pun. Đây là món bún với nước cốt dừa cay, ăn khá là lạ và đã. Ngoài ra các bạn còn có thể thử rất nhiều các món ăn vặt như là bánh dừa, rêu sông Mekong, vân vân và mây mây, rất nhiều món. Cái này thì mình sẽ chỉ chia sẻ cơ bản thôi, các bạn sẽ tự thử và đánh giá sau nhé. 9. Phương tiện di chuyển ở Lào. Nếu mà chỉ di chuyển giữa các tỉnh ở Bắc Lào thì hiện giờ đã có tuyến tàu cao tốc Triệu Voi rất là nhanh, tốc độ tới 160 km/h. Các bạn có thể tự đặt vé trước 3 ngày.
và mình đã có một cái video chia sẻ về cách đặt vé để các bạn tham khảo. Thêm vào đó, các bạn cũng có thể nhờ khách sạn đặt xe cho mình để di chuyển giữa các cái khu vực khác nhau. Ở mỗi một địa điểm, ngoài việc các bạn có thể thuê túc túc, thuê taxi, các bạn vẫn có thể thuê xe máy. Mình đã thuê xe máy ở cả Viêng Chăn, Vang Vieng và Luông Pha Bang. Nói chung giá xe sẽ dao động tùy nơi, nhưng mình thấy tương đối ổn, chừng 120.000 đến 150.000 kíp một ngày. Giao thông thì bên Lào di chuyển tương tự như ở Việt Nam, cũng di chuyển về phía tay phải. Người Lào thì rất là chịu khó nhường đường và hạn chế bấm còi, vì với họ bấm còi được coi là không lịch sự. Vì vậy, các bạn cũng cần lưu ý điều này khi đi du lịch nhé. Có một cái lưu ý, đó là với các tỉnh thành lớn như Viêng Chăn chẳng hạn, thì các bạn có thể đặt xe qua ứng dụng Loca. Các bạn có thể tải ứng dụng này trước khi đi. Đây là ứng dụng hiện nay đang phổ biến nhất ở Lào. 10. Lưu trú và bảo hiểm du lịch. Bên này các điểm du lịch cũng có khách sạn từ bình dân đến cao cấp. Giá phòng ở Lào nhìn chung là hơi đắt so với Việt Nam. Tuy vậy thì thường có kèm ăn sáng, vì thế mình nghĩ nếu tính cả tiền ăn sáng vào thì giá cũng xấp xỉ nhau thôi. Và có những nơi ở Lào thì giá sẽ rẻ hơn. Ví dụ như mình thấy giá phòng ở Vang Vieng thì rẻ hơn hẳn. Bạn có thể tham khảo những cái phòng mà mình đã tới trong các cái video mình đã làm tương ứng với các cái tỉnh thành mà mình đã đi qua ở Lào. Giá thì các bạn có thể kiểm tra lại ở trên Agoda hoặc là trên trip.com. Một điểm mà mình nghĩ là không bao giờ thừa với tất cả các chuyến du lịch đó là mua bảo hiểm du lịch. Tất cả các cái chuyến đi mà mình đi ra nước ngoài thì mình luôn mua bảo hiểm cho an toàn để phòng những cái trường hợp sự cố xảy ra. Vậy nên bạn có thể cân nhắc mua bảo hiểm du lịch nhé. Trên đây là 10 điều cần biết khi du lịch Lào. Bởi vì trong phạm vi một clip còn rất là nhiều điểm mà mình chưa thể diễn đạt hết được, nên nếu các bạn có câu hỏi gì thì có thể để lại ở phần bình luận phía dưới. Chúc các bạn có một chuyến đi tốt đẹp và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo. Bye!